không liệt luôn mà. Này nó đã có nhiều lắm mà. Ông Kiên là trên trời rơi xuống. Thầy làm những ngày quá ông Kiên trên trời rơi xuống. Để cái điều cả mình. Đây là người thường thôi. Người thường như người trần mất thì nhìn không thấy đâu. Trong lòng này là Phật Bồ Tát đấy. Thẳng ra, đúng rồi. Rồi bóp vô. Xè ra. Rồi ôi, con nè. Bóp vô xè ra được rồi nè. Bóp vô. Xè ra. Mạnh ra luôn. Nè. Thấy chưa? Để gì đây, để gì đây. Chút đưa đồ ông cầm nha. Rồi đó giờ không có cầm gì phải không? Không cầm được. Rồi dở lên. Để đầu luôn. Đó, xuống chưa? Rồi để xuống. Rồi nữa là hai tay chắp thẳng ra dơ lên mỗi ngày cho nó lên cái này nha. Cho nó khỏe cái đó. Làm đồ được rồi đó. Kìa, cũng đưa kìa. Thấy chưa? Tay nắm xè làm đồ được luôn rồi. Đau không? Rồi chân nè. Bớt vô lúng. Thầy cứ ra mà đấy có dịp ra đấy đi chữa bệnh thì thầy cứ gọi điện cho anh Đạt ông Kỳ thì anh cho taxi ra đón thầy về nhà chơi. Có. Để thầy đi ra ngoài đó. Thầy cứ cho địa điểm chỗ nào là cho xe ra đón. Xung quanh là trung tâm thành phố rồi. Cái chân này động mạch tĩnh mạch rồi nó bị bế tắc nghẽn trên này. Đã thông với cái tĩnh mạch. Âm dương động tĩnh gì nó thông được rồi.